Xin chào mọi người đã đến với kênh Gà Chip Đi Bụi. Dành cho người mới, lần đầu ghé thăm kênh thì mình là Gà và bạn cùng nhà với mình là Chip. Hiện tại tụi mình đang sống và làm việc tại thành phố Birmingham, Vương quốc Anh. Bữa nay mình sẽ kể cho mọi người nghe về hành trình tìm việc của tụi mình ở UK sẽ như thế nào nha. Cũng chẳng ai khoai củ lắm á mọi người. Hy vọng là thông qua series Gà Chip đi làm lần này, mình có thể phần nào giúp cho mọi người có thêm kinh nghiệm nè, có chút động lực và thêm một số thông tin hữu ích nữa đối với việc đi mần ở UK nha. Chú ý, đây hoàn toàn là góc nhìn và trải nghiệm cá nhân của tụi mình thôi. Nếu mọi người có những trải nghiệm thú vị khác thì cho mình biết với nha. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều. Cơ duyên của công việc hiện tại bắt nguồn từ Chip. Công việc từ trước tới giờ của Chip là software developer, nôm na là lập trình viên cho các ứng dụng trên máy tính hoặc các hệ thống web. Sau khi làm việc ở Việt Nam một vài năm, Chip cũng có cơ hội làm việc full time cho một công ty mẹ ở bên Ấn trong vòng 2 năm. Sau thời gian dài lăn lộn bên bển, lúc về lại Việt Nam, Chip liên tục ứng tuyển vào những cái công ty quốc tế như là Malaysia, Canada, Úc hay là Mỹ. Nhưng câu trả lời với Chip là không. Họ không bảo lãnh visa, khó chứng minh được năng lực từ xa, và Chip cũng không có bất kỳ reference nào, tức là giới thiệu của bạn bè hay người quen hay là người thân nào hết đó mọi người. Nhưng cuối cùng may mắn đã mỉm cười với Chip sau rất nhiều nỗ lực tìm kiếm việc không ngừng nghỉ. Và một ngày đẹp trời nọ, nhân sự của một công ty tuyển dụng liên hệ với Chip. Họ bảo rằng họ đang tìm kiếm người cho một công ty phần mềm ở UK. Với tâm thế là không có gì để mất, Chip đã không ngần ngại apply luôn. Phải trải qua một vòng thi test online, 2 vòng phỏng vấn technical bằng video call. Họ còn bay sang Việt Nam để phỏng vấn một lần cuối cùng nữa. Thì Chip may mắn có một slot để làm việc ở Anh. Và cuộc hành trình của tụi mình bắt đầu từ đây. Chip được công ty bảo lãnh visa dưới dạng lao động có tay nghề cao, người ta còn gọi là Skilled Worker Visa, trong vòng 3 năm. Với visa dạng này, người đứng chính visa có thể đem theo người thân của mình, theo dưới dạng là Dependent Visa, hay còn gọi là visa của người phụ thuộc. Trong đó người phụ thuộc bao gồm partner, vợ chồng, con cái, không bao gồm cha mẹ, sẽ được đi theo và vẫn có thể đi học và đi làm bình thường mà không bị bất kỳ hạn chế nào hết. Và đó cũng chính là diện visa của mình hiện tại á mọi người. Tụi mình đã cùng lập kế hoạch để cho Chip qua đó trước, còn mình ở lại Việt Nam để sắp xếp công việc nhà rồi sẽ qua sau. Thì vừa lúc đó Covid ập tới, tụi mình mỗi đứa kẹt mỗi nơi luôn trong vòng 2 năm đại dịch. Mình đã cảm thấy rất bất công, tại sao chuyện này lại xảy ra với mình? Nhưng cuối cùng mình đã hiểu ra rằng chuyện gì xảy ra đều có nguyên do của nó. Trong vòng 2 năm đại dịch đó, mình đã chui rèn kỹ năng làm việc và khả năng xử lý khủng hoảng tâm lý cho chính bản thân mình. Mình đã bớt dựa dẫm vào Chip hơn, mình độc lập hơn bao giờ hết. Mình nghĩ có khi qua sớm hơn chưa chắc mình đã kiếm được công việc mong muốn. Trong thời gian chờ qua Anh, mình đã có thử tìm kiếm những cái job kiểu giống như Chip á mọi người, nhưng mà không có nha, mà cũng không ai nhận hết. Mình vẫn còn nhớ như in cái ngày mình chuẩn bị lên máy bay thì HR của một công ty gọi cho mình để lên lịch phỏng vấn. Trời ơi, mình mừng như điên luôn. Mặc dù đó là công việc hợp đồng trong vòng 8 tháng nhưng mà mình vẫn rất là vui. Chuyện sẽ không có là gì nếu như mình không gặp trục trặc với visa. Cái ngày mình đi lấy thẻ cư trú BRB thì hay một tin như sét đánh ngang tai. Mình sẽ không được cấp thẻ cư trú vì visa của mình chỉ có 6 tháng thôi. Là trời luôn á. Mình không làm thẻ ngân hàng được luôn, không có số bảo hiểm xã hội luôn, hay còn gọi là số National Insurance đó mọi người, mà phải có số này mới đi làm được nha. Mình gục ngã, mình tuyệt vọng. Mặc dù mình đã phỏng vấn thành công rồi, nhưng do trúc trắc với việc chứng minh quyền làm việc ở UK nên công việc của mình bị delay lại luôn mọi người. May mà có quý nhân phù trợ
Lúc mình gặp vấn đề vậy, Chief chạy đi hỏi khắp nơi luôn. May mà có người biết, họ chỉ cho mình cách tạo số National Insurance mà không cần thẻ cư trú BRB, chỉ cần passport là được. Mà phải có số này mình mới đi làm được nha mọi người. Lặp lại một lần nữa, phải có National Insurance mình mới đi làm được nha. Rồi mình cũng cần tạo số tài khoản ngân hàng để người ta chuyển lương nữa chứ. Lúc này mấy cái ngân hàng chính thống là không có cửa với mình rồi, tại vì mình đâu có thẻ BRB đâu. Mấy anh chị đi trước đã chỉ cho mình tạo ngân hàng số chỉ với passport của mình. Ngân hàng số hay còn gọi là Digital Banking là một hình thức ngân hàng online cho tất cả những hoạt động và dịch vụ mà thông thường mình có thể thực hiện ở các chi nhánh trực tiếp. Bị cái là do không có chi nhánh như những cái ngân hàng bình thường á, nên mình không gặp trực tiếp giao dịch viên được hay là chăm sóc khách hàng, mà phải thông qua các ứng dụng điện thoại, internet banking. Mình cũng phải đến những cái điểm giao dịch kiểu giống bưu điện á để nạp tiền hoặc là rút tiền, nhưng nó cũng giới hạn số tiền lắm nha mọi người. Mình khuyến khích mọi người nên có cả hai, ngân hàng số và ngân hàng chính thống luôn. Vì ngân hàng chính thống cũng là một trong những công cụ đo độ uy tín của mình á. Nó sẽ giúp mình vào những cái khoản mà vay mua nhà, mua xe hoặc là làm giấy tờ sau này á mọi người. Nó cũng giúp bạn có thể nạp tiền trực tiếp vào tài khoản một cách dễ dàng hơn là ngân hàng số. Nhưng ở thời điểm đó mình không còn cách nào khác hết ngoài việc tạo ngân hàng số để đi làm. Mà lập tài khoản ngân hàng số dễ ợt à mọi người. Mình không cần phải đi đâu hết trơn á, mình chỉ cần chụp hình, quay phim và mình có thể tự làm ở trên app điện thoại được luôn. Mình sẽ để reference ở bên dưới cho ai cần thì tìm hiểu nha. Do mình làm công việc hợp đồng nên công ty chính sẽ không chịu trách nhiệm trả lương hay là quyền lợi cho mình, mà họ sẽ giới thiệu cho mình một cái dạng công ty umbrella, hay nôm na gọi là công ty ô dù á mọi người. Nghe nó cứ xã hội đen sao ha. Nhưng mà hình thức của những công ty umbrella này là cực kỳ phổ biến ở UK nha. Kiểu họ sẽ làm kế toán cho mình á. Lương của công ty chính sẽ đổ về đây và sẽ được họ tính toán đóng thuế thay cho mình. Và đương nhiên mình phải trả phí cho họ theo cái phần trăm mức lương của mình đó mọi người. Mình sẽ để link bên dưới cho mọi người tham khảo cái công ty umbrella mà mình đã từng xài nha, cũng uy tín đó. 1 tháng sau, mình bắt đầu công việc contract đó với mức lương rất hậu hĩnh. Mình biết để kiếm được một việc bên này không phải dễ. Mình lại chân ướt chân ráo nữa. Dù Chip đã qua trước mình 2 năm, nhưng mà công việc của Chip với mình là hoàn toàn khác nhau. Mình hoàn toàn không có mối quan hệ nào với những người cùng ngành hết, nên có việc thì mình làm thôi. Mình không có ngại gì hết á. Công việc này thật sự thì chỉ liên quan một phần nhỏ đến kinh nghiệm của mình thôi. Chủ yếu là mình làm ở trên Excel và mình meeting với các nhà cung cấp phần mềm ô tô cho nhà sản xuất. Mình sẽ là người đảm bảo họ làm theo đúng những cái chuẩn và những cái yêu cầu mà bên nhà sản xuất đã đề ra. Nếu họ vẫn chưa hiểu thì mình giải thích hoặc là nhờ expert, tức là chuyên gia để giải thích. Mình cũng sẽ là người tracking, báo cáo tiến độ của bên nhà cung cấp đối với nhà sản xuất. Đó, vậy thôi đó. Nhưng thực sự công việc ấy không mang lại cho mình niềm vui lúc làm việc. Mình không tận hưởng được công việc. Mỗi ngày á, mình phải mở email lên rồi họp với team một chút. Sau đó nếu mà có việc thì làm, không có việc thì mình ngồi chơi. Mình muốn học gì thì học, làm gì thì làm. Mà ngày làm thì ít, ngày chơi thì nhiều. Cuối tháng mình lãnh lương bình thường. Mình cảm thấy có gì đó không ổn á mọi người. Bình thường ở Việt Nam mình làm việc gấp 5, gấp 10 lần như vậy. Tự nhiên qua đây ngồi không mình cứ cảm thấy sao sao á. Tâm trạng mình lúc lên lúc xuống, lúc buồn lúc vui, lúc lại nhớ nhà. Trong khi mình đã có thời gian sống xa nhàn thời gian rồi đó. Nhưng mà bỡ ngỡ vẫn là bỡ ngỡ thôi. Và rồi mình từ bỏ công việc với mức lương hậu hĩnh ấy để làm một công việc khác vừa ít tiền hơn mà vừa cực hơn nữa. Nếu mọi người muốn biết công việc đó của mình là gì, mình sẽ tiết lộ ở phần tiếp theo nha. Giờ video cũng đã dài rồi. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video đến giờ phút này. Chúc mọi người một buổi tối cuối tuần vui vẻ. Hẹn gặp mọi người ở những video tiếp theo nha. Bye bye.